thế giới quanh ta nè. Cấp 3, 3 năm đẹp nhất mà cả đời không thể học lại. Có người từng hỏi, quãng thời gian nào của cuộc đời khiến người ta nhớ nhất? Không phải tuổi thơ quá ngây dại, cũng không phải những năm tháng trưởng thành đầy áp lực, mà là 3 năm cấp 3. 3 năm ngắn ngủi, nhưng đủ để theo một người suốt cả cuộc đời. Ngày còn đi học, ai cũng chỉ mong tốt nghiệp thật nhanh, mong thi đại học xong, không còn phải dậy từ rất sớm, không còn phải mặc đồng phục, không còn phải làm bài kiểm tra, không còn bị gọi lên bảng, không còn nghe tiếng trống vào lớp. Lúc đó, ai cũng nghĩ ra trường rồi sẽ là tự do, sẽ là hạnh phúc. Nhưng nhiều năm sau, điều khiến người ta nhớ nhất lại chính là những điều ngày ấy từng muốn thoát khỏi. Cấp 3 là quãng thời gian khó quên nhất, là bài văn viết mãi không xong, ngồi cắn bút hàng tiếng đồng hồ, đề bài chỉ có vài dòng, nhưng mở đầu thế nào cũng thấy không ổn. Viết được một đoạn lại xé đi, viết thêm vài dòng lại thấy sáo rỗng. Đến sát ngày nộp mới cuống cuồng thức đến khuya, vừa viết vừa ngáp, vừa tự hứa lần sau sẽ làm sớm hơn, rồi lần sau vẫn y như vậy. Cấp 3 cũng là những đề toán khó đến phát khóc. Có những bài nhìn vào chỉ biết ghi tên, đọc đề 3 lần vẫn không hiểu đề muốn gì, ngồi nhìn bạn bên cạnh viết kín cả trang giấy, trong khi mình vẫn đang loay hoay với dòng đầu tiên. Có những buổi tối ngồi trước bàn học, nước mắt rơi vì một bài toán, không phải vì quá yếu mà vì đã cố rất nhiều nhưng vẫn chưa tìm ra đáp án. Ngày ấy, 1 điểm 8 cũng đủ vui cả tuần, 1 điểm 3 cũng đủ buồn mấy ngày. Tưởng như điểm số quyết định cả cuộc đời. Lớn lên mới biết, điều còn lại không phải là con điểm, mà là những đêm thức học, là cảm giác cố gắng hết mình, là ý chí không bỏ cuộc. Cấp 3 còn là cậu bạn thân thiện lớp bên cạnh, ngày nào cũng cố đi ngang qua hành lang thêm vài lần, chỉ mong vô tình gặp. Chỉ cần người ấy nhìn một cái là tim đập nhanh cả buổi. Có khi chẳng nói với nhau câu nào, nhưng vẫn đủ vui. Có những người tiếp nhau suốt 3 năm, đến lúc chia tay vẫn chưa từng nói. Có những lá thư viết xong rồi cất, có những món quà mua rồi không dám tặng, có những lời thích đến cuối cùng vẫn nằm nguyên trong lòng. Thanh xuân vốn có những điều dang dở như thế, nhưng chính sự dang dở ấy lại khiến người ta nhớ mãi. Cấp 3 còn là cuộc sống với 3 điểm thẳng hàng: nhà, trường, chỗ học thêm. Ngày nào cũng như ngày nào, sáng đến trường, chiều học thêm, tối về làm bài, cuối tuần vẫn học. Có lúc mệt đến mức chỉ muốn ngủ một ngày thật dài, có lúc than rằng bao giờ mới hết học. Rồi sau này, muốn quay lại những ngày bận rộn ấy cũng không còn cơ hội. Có những buổi sáng đạp xe thật nhanh vì sợ trễ học, có những buổi chiều tan trường trong ánh nắng vàng, cả đám kéo nhau đi ăn vặt, chỉ vài chục ngàn đã đủ cười suốt cả buổi. Không ai giàu, nhưng ai cũng thấy mình hạnh phúc. Có những tiết học cuối, thầy cô giảng gì cũng chẳng nhớ, chỉ nhớ tiếng ve ngoài cửa sổ, ánh nắng nghiêng trên bàn học và cảm giác thời gian đang trôi nhanh quá. Có những giờ kiểm tra, cả lớp hồi hộp. Có những giờ ra chơi, cả hành lang đầy tiếng cười. Có những lần bị thầy cô nhắc, lúc đó thấy ngại, sau này lại nhớ. Có những người bạn ngày nào cũng gặp nên nghĩ sẽ gặp cả đời. Đến lúc chia tay, mỗi người một nơi. Có người đi học xa, có người đi làm, có người sang nước ngoài, có người lập gia đình. Nhóm bạn ngày nào đông đủ, giờ muốn hẹn một bữa cũng rất khó. Không phải vì hết quý nhau, mà vì cuộc sống đã khác. Có những người từng ngồi chung bàn, bây giờ chỉ còn nhìn thấy qua mạng xã hội. Có những người từng nói chuyện mỗi ngày, giờ một năm chỉ chúc nhau sinh nhật. Thời gian không làm mất đi kỷ niệm, chỉ làm mỗi người bận hơn. Có một điều rất lạ, ngày còn học chỉ mong mau lớn, đến khi lớn thật lại chỉ muốn trở về làm học sinh, muốn mặc lại chiếc áo đồng phục đã cũ, muốn ngồi lại đúng chỗ ngồi năm ấy, muốn nghe lại tiếng trống trường, muốn bị gọi lên bảng, muốn được lo lắng vì bài kiểm tra ngày mai thay vì lo cơm áo gạo tiền như bây giờ. Ngày ấy, áp lực lớn nhất có lẽ chỉ là kỳ thi, còn bây giờ áp lực đến từ cuộc sống,
từ công việc, từ trách nhiệm, từ những điều không có trong sách giáo khoa. Ngày ấy, chỉ cần thi xong, cả lớp đã kéo nhau đi ăn, có thể cười rất lớn, có thể nói rất nhiều. Chẳng ai nghĩ đó sẽ là những ngày cuối cùng được đông đủ. Ngày bế giảng, ai cũng cười, ai cũng chụp ảnh, ai cũng nói sẽ gặp lại. Nhưng rất nhiều lời hứa cuối cùng chỉ còn nằm trong ký ức. Có người sau 10 năm vẫn chưa gặp lại bạn cùng bàn. Có người không còn nhớ rõ tên giáo viên nhưng vẫn nhớ tiếng giảng bài. Có người không nhớ nổi điểm số năm ấy nhưng nhớ rất rõ vị trí chiếc bàn mình từng ngồi. Có lẽ điều đẹp nhất của cấp 3 không phải vì chưa có áp lực, mà là áp lực ngày ấy rất đơn giản. Không phải vì có nhiều tiền, mà là niềm vui rất rẻ. Không phải vì mọi thứ hoàn hảo, mà là con người khi ấy rất chân thành. Bạn bè chơi với nhau không vì lợi ích, giúp nhau chỉ vì muốn giúp, thích cay chỉ vì trái tim rung động, buồn thì khóc, vui thì cười, không cần phải che giấu quá nhiều. Sau này, cuộc đời dạy con người trưởng thành, dạy cách lựa lời, dạy cách giữ khoảng cách, dạy cách sống thực tế, nhưng cũng vô tình lấy đi sự vô tư năm ấy. Rồi một ngày, đi ngang ngôi trường cũ, thấy sân trường vẫn còn, hàng cây vẫn đứng đó, ghế đá vẫn nằm dưới gốc phượng, chỉ có những người năm ấy không còn ở đó nữa. Bỗng thấy lòng mình trùng xuống. Thì ra, thanh xuân không phải là một khoảng thời gian, mà là một nơi. Nơi có những con người, những tiếng cười, những bài học, những rung động đầu đời và những giấc mơ còn nguyên màu nắng. 3 năm cấp 3 không dài, nhưng cũng không hề ngắn, đủ để một đứa trẻ học cách lớn lên, đủ để những người xa lạ trở thành bạn thân, đủ để một ánh mắt trở thành rung động đầu đời, đủ để một lớp học trở thành nơi muốn quay về nhất. Có những điều tưởng rất bình thường, nhưng chỉ khi mất đi mới biết mình từng hạnh phúc đến thế. Một buổi chào cờ đầu tuần, một tiết thể dục dưới nắng, một giờ kiểm tra bất ngờ, một lần bị ghi tên vì nói chuyện, một tiếng cười vang cuối lớp, một lần lao động nhổ cỏ, một lần cả lớp cùng bị phạt, một chuyến đi ngoại khóa, một mùa phượng đỏ, một mùa ve kêu. Tất cả đều từng rất bình thường cho đến khi trở thành ký ức. Nhiều năm sau, có thể quên công thức toán, quên bài văn từng học, quên định luật vật lý, nhưng sẽ không quên cảm giác ngồi trong lớp học vào một buổi chiều đầy nắng, không quên mùi phấn trắng, không quên tiếng quạt trần quay đều, không quên tiếng trống tan trường, không quên chiếc áo trắng lấm lem mực tím, không quên những gương mặt từng xuất hiện mỗi ngày. Có những người 3 năm ngồi cạnh nhau, đến lúc chia tay mới dám nói một câu thích. Có những người 3 năm chỉ lặng lẽ nhìn từ xa, để rồi tốt nghiệp xong, mãi mãi không còn cơ hội gặp lại. Có những người ngày nào cũng cãi nhau, sau này lại là người nhớ nhau nhiều nhất. Thanh xuân vốn kỳ lạ như thế, đi qua rồi mới biết mình đã từng sống trong những ngày đẹp nhất. Nếu một ngày được quay lại, có lẽ chẳng ai mong mình giàu hơn, cũng chẳng mong điểm số cao hơn, chỉ mong được ngồi lại đúng lớp học ấy, đúng chỗ ngồi ấy, đúng những gương mặt ấy, được nghe thầy cô gọi tên, được cười đùa cùng bạn bè, được sống thêm một lần trong 3 năm cấp 3. Dù vẫn là bài văn viết mãi không xong, vẫn là đề toán khó đến phát khóc, vẫn là 3 điểm thẳng hàng, nhà, trường, chỗ học thêm, nhưng đó lại là quãng đời mà sau này có đánh đổi bao nhiêu cũng không thể mua lại được. Bởi thanh xuân không có lần thứ hai, và cấp 3 chính là chương đẹp nhất của cuốn sách mang tên Tuổi Trẻ. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh Hoa Nắng để